Giờ còn làm gì?
ở nhà người bán chuyện giữ đó mới nói nó rồi tại vì có thằng nó nghĩ rồi nó thấy tôi cái chỗ nó đi rồi nhưng mà để không nói qua về ghé chở về đấy mở rồi phải chưa qua lúc mà nó đi phải em đó thì kêu em mới kêu chạy về kêu bà Đan chạy qua đưa tiền cho ổng đi 100.000 đi em nhẹ lắm trả tiền là anh làm vậy mà em muốn trả thẳng cho bệnh gì thì ở giữ sáng chiều ấy khỏe không mừng về qua chụp cùng họ đài với qua gì đó chạy xe trong ra trong vô đã
Để xài á. Xài. Hôm nay thì con cũng biết má và cho Phật. Má cứ yên tâm, má ra đi. Hết tụi con được học với nhau, học hỏi vô thường này. Má cứ yên lòng như về có Phật. Tụi con cầu nguyện cho má được an vui nơi Tây phương cực lạc. Má cứ yên tâm mà ra đi. Má đừng có hứng hiếu gì hết. Má cứ yên tâm má đi nha má. Tụi con cầu nguyện cho má được an vui nơi miền cực lạc. Rồi mai mốt về bên rước hết cả nhà toàn tụ trên đó. Về má độ cho tụi con. Độ cả gia đình rồi. Về toàn tụ. Chú gì? Chú Vũ hả? Bây giờ chú Vũ có mấy lời muốn nói chuyện với bà cụ này nha. Đây là Phật. Mẹ nói má cụ Vũ nói đi thăm má đi Phật. Bà cụ đang nghe lời đang chờ. Chú nói mấy câu rồi cụ. Thôi còn là gì không? Con là tên gì? Mẹ đừng có khóc. Chú em chú nói đi. Má yên lòng đi đi. Mốt là người ta của con. Thành được tác của về độ cả nhà đấy. Mai con là gì đó hả? Phật cụ bà cũng nghe các cô chú nói rồi tại gia đình cũng mong muốn bà cụ xong rồi làm học của con với cháu khi lên trường được tái sinh được với tại gia đình cũng nhiều Phật làm cụ làm Phật sám hối với Phật đi là sám hối với các con gia tế cụ để bà cụ có thể thành tại nhà và cái phương pháp có cả nhà cả nhà để bà cụ một lòng hay một lòng nhiều Phật về Tây phương cả gia đình còn có dịp đoàn tụ trên đó cụ đã tấm gương sáng cho cả gia đình con cháu noi theo sau này cũng được Phật bắt được bản sanh rồi còn mẹ con bà cháu có dịp lại để lúc này là cụ lên kia một lòng niệm Phật để mà sống lên vâng theo ấy là bà cụ Phật tử Lê Thị Kiều có danh nhiệm trí thọ giờ theo dinh có vài lời muốn nói chuyện với bà cụ này nha. Đây là xuống lớn lên cái này đây lên nốt đây. Nội con Vinh này mà nội ơi, hôm nay mọi người tới đây với các Phật tử ở đây để có thầy tới đây niệm Phật để cho nội được về với Phật thì họ cũng niệm Phật với lại mấy thầy với lại mấy Phật tử để nội về và gặp bà con cháu cũng niệm Phật với bà nội để cầu cho bà nội được về với Phật. Nội cố gắng niệm Phật với lại các Phật tử với các thầy với các con cháu để đừng phụ lòng mấy Phật tử với lại mấy thầy. Tụi con cháu cũng cùng niệm Phật để cầu cho nội được về với Phật. Rồi khi mà nội được về với Phật rồi thì con ở đây cũng niệm Phật tiếp để mà
ngày sau cũng thể gặp nội trên đó. Nội hãy niệm Phật cùng với các Phật tử, với các con cháu, với lại thầy nha nội. Thế và giờ phút này bà cũng nghe cháu Vinh nói, cháu cũng mong muốn bà cụ niệm Phật vãng sanh, rồi sau này cả nhà cũng noi theo cái gương đó, một lòng tin tưởng Tam Bảo, một lòng niệm Phật, cũng để về trên đó bà cháu cũng như là bà con cũng có niệm Phật lại. Thì vậy giờ phút này bà cụ mà không niệm Phật, cụ tấm lòng của con cháu mong muốn bà cụ được vãng sanh từ sáng giờ cả nhà thay phiên nhau mà tại sám hối để cho bà cụ được ăn thanh tịnh, được cái tâm thanh tịnh phát để tâm niệm Phật ăn đi đạo để siêu thoát. Cụ mà không niệm Phật không vãng sanh, mà cụ tấm lòng cùng cả gia đình. Bây giờ phút này bà cụ có niệm Phật, một lòng Phật, đây là tâm nguyện của cả nhà. Qua tới đi gọi mà con. Sương thầy ngủ cái này của ai? Phật.
bây giờ là mấy tiếng đây? Dạ. Tụng niệm bây giờ là mấy tiếng đây? Gần 8 tiếng rồi. Hơn 8 tiếng. Dạ. 9 tiếng. Dạ. Mềm. Dạ. Đây là mềm. chú thấy là sạc tay chân. Cái này bỏ hư rồi. Ủa, cái đấy đó chứ thấy bây giờ mấy. Cánh tay hôm nay. Sanh quay qua thành đạo chung, cổ phẩm đêm hoa đi phụ mẫu, hoa khai kiếm Phật ngộ vô sanh, bớt nói Bồ Tát mi tạng tử, nguyện chỉ tự công đức, phổ cập ơn nhân duyên, ngã đẳng giữ chúng sanh, giai động thành Phật đạo. Nam mô Thiên Giáo Chủ Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Kiếp Nhân Đạo Sư A Di Đà Phật Đã Tại Kiếp Minh. Nam mô Linh Cảm Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát Đã Tại Kiếp Minh. Nam mô Đại Bồ Tát Tự Tại Thế Chí Bồ Tát Đã Tại Kiếp Minh. Nguyện tam bảo chứng Bồ Đề Bồ Tát Thánh Văn Hoàng Thiên Thế Linh. Tơ điện mơ chung điện lòng pháp bộ pháp lạc. Tơ thời đệ lời chúng đảnh Phật cùng Phật tử pháp bộ điện. Gia quyên nam nữ tử tôn cung tụ gia đường thiết lập đàn đàn điện hồng danh Phật A Di Đà. Cầu vang sanh Tây Phương Lạc Quốc. Phương linh thánh lễ thị kiệt thọ năm yêu và duyên. Giới pháp danh trường trí thọ. Phương thượng thọ 83 đời nhân công đức nghiệp Phật đại Phật thánh chương. Ba chương thượng nam chương tất gia tiên diệt pháp Bồ Đề tâm điện học danh Phật A Di Đà. Chi thành chi đêm cầu vang sanh Tây Phương Lạc Quốc. Phương nguyện kỳ siêu cho quan gia trái chủ định đại tôn thân ngũ hiện thất độ. Đối ngoại